Chờ anh quay cái này cái nha. Vân Sơn xin chào tất cả quý vị khán giả thân mến. Khó khăn lắm, khó khăn lắm mới bước ra được khỏi con đường này, xe hôm nay đông lắm. Kính thưa quý vị, Vân Sơn đang mới vừa thực hiện xong cuốn DVD Vân Sơn số 50, Vân Sơn Việt Nam với chủ đề là chuyện tình quê hương tôi. Thì bất cứ nơi nào cũng vậy, Vân Sơn sau khi thực hiện chương trình DVD Vân Sơn xong đó thì sẽ có cái phần mà phóng sự tài liệu. Thì ngày hôm nay cũng vậy, quý vị đang theo dõi những thước phim tài liệu đầu tiên của Vân Sơn thực hiện cho chương trình Vân Sơn số 50 tại Việt Nam với chủ đề là chuyện tình quê hương tôi. Kính thưa quý vị, hiện nay là Vân Sơn đang đứng ở trên cái bùng binh rất là nổi tiếng của Sài Gòn. Đây là bùng binh Quách Thị Trang. Bên hông của Vân Sơn đây là chợ Bến Thành. Phía sau lưng của Vân Sơn là con đường Lê Lợi, là con đường rất là nổi tiếng, rất là đẹp. Phía sau quý vị nhìn thấy đèn rất là nhiều. Tại vì hôm nay là cái ngày mà New Year Eve, có nghĩa là cái ngày cuối năm, cái ngày cuối cùng của năm 2013. Và đặc biệt một cái điều nữa là năm nay là hoa sen được bình chọn là quốc hoa của nước Việt Nam. Thành ra tất cả những con đường mà được trăng đèn kết hoa đó thì đều lấy hoa sen làm chủ đạo. Quý vị sẽ thấy màu tím hoa sen, quý vị sẽ thấy những cánh sen hồng thật đẹp, những cái lá sen thật đẹp trải dài trên tất cả những con đường này. Thành ra năm nay được dự đoán như là một năm mà có được trang trí những cái cảnh đèn hoa đẹp nhất của thành phố Sài Gòn trong tất cả những năm trước đây. Bây giờ Vân Sơn xin phép mời quý vị cùng với Vân Sơn chúng ta đi tham quan những con đường được trang hoàng thật đẹp của thành phố Sài Gòn ngay đêm giao thừa đón mừng năm 2014. Ok. Hiện tại thì Vân Sơn đang ở trong khu phố Tây. Khu phố Tây nằm ngay ở giữa lòng Sài Gòn. Khu phố Tây ở đây là nằm ở trên những con đường như là Bùi Viện, Đề Thám và Phạm Ngũ Lão. Con phố Tây ngày hôm nay rất là đông đảo, rất là náo nhiệt. Bởi vì ngày hôm nay là ngày 31 tây tháng 12. Ngày nay là cái ngày New Year Eve để chuẩn bị đón chào năm mới 2014. Cho nên ở Sài Gòn, con phố Tây này đã trở thành một nơi mà tất cả những người nước ngoài tập trung lại để đón mừng năm mới. Mà khách họ bán cho khách đúng không? Khách đặt được bán. Ok, hiểu rồi. Công an chạy dí chạy hoài. Công an dí chạy nữa hả? Chạy làm cái gì? Đứng một chỗ thôi. Xe gì vậy? Em về nhà vườn luôn á. Phải không? Thì em về vườn mình nướng mình bán lại cho mấy ổng. Happy New Year. What's your name? Andy. Andy. Benson. Hi. Nice to meet you. Where are you from? Australia. Good day, mate. Good day,
tại thì Vân Sơn đang đứng ở trên một cái tụ điểm ca nhạc ở ngay một công viên của thành phố Sài Gòn, quận Nhất. Hiện nay thì thành phố Sài Gòn có rất nhiều tụ điểm ca nhạc như thế này tổ chức ở tất cả những quận huyện. Thứ nhất là để tạo một cái khu vui chơi cho người dân của thành phố Sài Gòn ra để mà vui chơi nhân cái ngày lễ New Year Eve, có nghĩa là cái ngày lễ đón mừng năm mới năm 2014. Và thứ hai là tạo rất nhiều tụ điểm thế này để mà giảm nhiệt ở ngay khu trung tâm của thành phố Sài Gòn, có nghĩa là ngay đường Nguyễn Huệ, đường Đồng Khởi hay là ngay cái khu vực Nguyễn Huệ. Đây là một sân khấu nữa. Nhìn các em múa ba lê mà Vân Sơn nhớ lại hồi thời của Vân Sơn 35 năm trước. Hồi xưa Vân Sơn cũng múa ba lê. Các bạn chuyên nghiệp. Hiện tại thì chúng ta đang ở trên con đường Lê Lợi. Đây là con đường đi bộ nha. Đông lắm, vui lắm. Lần đầu tiên mới được đi bộ chung với lại đông người Việt Nam vậy này. Quý vị nhìn coi nè. Nó ngọt vậy hả? Chua lè, ngọt cay. Chua thiệt chị ơi, chua quá. Bán sao em này, bán sao? Lạng 10.000. 10.000 lạng. Lấy 1 lạng đi. Cốc non lắc muối ớt. Yeah. 10.000 đồng 100 gram. Chị ơi, cho gửi nè, ngon lắm nha, cảm ơn. Ngon lắm. Đi bộ ha, ban đêm ha, nóng ha, khát nước mà ăn một miếng cốc chua lắc với muối ớt, trời ơi nó tuyệt vời. Cái này bỏ cái màu gì mà nó tím như vậy? Cái này là lá cây. Mực hả? Lá cây không phải là mực. Thường mực tím mà chưa tôi viết mực tím không mực lá không? cây đàng hoàng. Lá nào mà tím cái này mực mới tím nè. Lá trồng. Phải không? Lá trồng bảo đảm. Chị bán xôi. Đúng. Chị bán xôi được nhiêu năm rồi? 20 mấy năm rồi. Năm nay mới có 20 mấy tuổi, bán được 20 mấy năm rồi. Có 40 mấy rồi. 40 mấy hả? Trời ơi, nhìn tưởng 25 nha. Ngon không? Ngon. Bao nhiêu một gói? 20. 20. 20 một gói. Cốc người ta có 10.000 một bao. Ok, bây giờ gì nè em? Bây giờ làm cho một gói mà đặc biệt. Tụi có riêng xem nha. Thường người Sài Gòn có cái thói quen là mỗi buổi ăn chiều, ăn tối xong đó thì vợ chồng con cái hay là bạn bè hay là người yêu chở nhau trên chiếc xe Honda chở một vòng Sài Gòn đi dạo mát hóng mát rồi về ngủ nghỉ để tiếp tục ngày mai đi làm. Đi một vòng Sài Gòn đi dạo mát hóng mát đây có nghĩa là đi những con đường lớn hay là đi ra ngay trung tâm thành phố Sài Gòn như là vùng Vinh Nguyễn Huệ chẳng hạn. Đó là những người bình thường thôi, những ngày bình thường thôi thì người Sài Gòn cũng đã đổ về nơi đây, đổ về trung tâm Sài Gòn đông như vậy rồi. Chưa nói là những ngày lễ hội như thế này. Những ngày lễ hội cuối năm như thế này đó thì những con đường lớn được trang hoàng bằng những đèn, bằng những hoa rất là đẹp. Thành ra người Sài Gòn lại càng có cái muốn đi ra ngay trung tâm Sài Gòn hơn. Thứ nhất là để đi một vòng dạo mát, và thứ hai đó là để đi thưởng thức những cái hay, những cái đẹp của thành phố năm nay như thế nào.
đây lại là một địa điểm rất là nổi tiếng của thành phố Sài Gòn. Đây là công viên, đây là bùng binh Nguyễn Huệ, hay người ta còn gọi là bùng binh cây liễu. Phía bên kia là nhà hát thành phố bên kia. Phía bên này là thương xá thắt là nằm ở đây. Ok, đây là đường Nguyễn Huệ, trên kia là đường Đồng Khởi. Hôm nay thì tất cả những con đường đều chặn xe lại hết để cho người dân thành phố ra đi bộ đón chào năm 2014. Đây là đồng hồ 4 mặt. Cái đồng hồ 4 mặt á, khi mà nói đến đồng hồ 4 mặt thì tất cả người dân thành phố của Sài Gòn ai cũng biết được là đồng hồ 4 mặt nằm trên đường Nguyễn Huệ. Hôm nay chúng ta không thấy được cái đồng hồ 4 mặt mà chúng ta thấy đồng hồ rất là nhiều mặt. Rất là nhiều đồng hồ ở đây, ở ngay cái đồng hồ 4 mặt này. Mỗi cái đồng hồ ở đây là tượng trưng cho một đất nước, như là ở Hoa Kỳ cũng có nè, ở Nhật Bản cũng có nè, ở Pháp cũng có nè, thậm chí kể cả ở Ấn Độ, ở Bắc Âu, ở Tây Âu, ở châu Phi đều có hết, để cùng chào đón năm 2014. Vừa rồi thì quý vị đã cùng với Vân Sơn chúng ta đi tham quan những con đường thật là đẹp của thành phố Sài Gòn. Thành phố Sài Gòn hiện nay là một trong những thành phố lớn và năng động nhất Việt Nam. Hiện nay thì Việt Nam chúng ta hàng năm có hơn 7 triệu lượt du khách đến để mà thăm viếng Việt Nam. Riêng thành phố Sài Gòn thôi đã có hơn 5 triệu lượt du khách đến hàng năm. Tại sao Sài Gòn lại có sức hút mãnh liệt như vậy? Nếu như mà có một cái dịp bất cứ một người Việt Nam nào trên khắp thế giới về lại Việt Nam thăm lại quê hương, tuy rằng không có một người thân nào ở Sài Gòn hết, cũng muốn được một lần ghé thăm Sài Gòn để hưởng những cái thú thật là đặc biệt của thành phố Sài Gòn. Hôm nay thì Vân Sơn chỉ còn 3 ngày nữa Vân Sơn về lại Bỉ. Thành ra trong 3 ngày sắp tới, Vân Sơn muốn mời tất cả quý khán giả hãy cùng Vân Sơn có 3 ngày 3 đêm ở Sài Gòn. Chúng ta đi đâu, làm cái gì, ăn cái gì. Mời quý vị cùng Vân Sơn nha. Sáng mai chúng ta bắt đầu có cuộc trải nghiệm 3 ngày đêm ở thành phố Sài Gòn.
Đây là ở khách sạn Paradise. Đây là cái nơi mà Vân Sơn cùng với tất cả anh em nghệ sĩ trong trung tâm Vân Sơn về trong thời gian thu hình đã ở đây. Ở đây Vân Sơn thích lắm là tại vì mới vừa xây sửa lại xong, phòng ốc sạch sẽ, đẹp, tiện nghi, giá cả ok. Và cái điều Vân Sơn thích nhất á, là nó nằm ngay trong trung tâm thành phố, trên đường Lê Thánh Tôn. Nơi đây đi đâu cũng cần hết, tất cả mọi nơi. Ngang bên kia là khách sạn New World, bước vài bước xuống là tới chợ Bến Thành. Thành ra bây giờ sáng thức dậy, Vân Sơn mời quý vị cùng với Vân Sơn chúng ta đi ăn sáng, ok? Qua chợ Bến Thành ăn sáng. Ok, đây là chợ Bến Thành, nằm ngay trong phường Bến Nghé, nằm ngay giữa lòng Sài Gòn, ngay trung tâm Sài Gòn. Theo Vân Sơn được biết thì chợ Bến Thành được xây dựng vào năm 1912 và hoàn thành vào năm 1914, có nghĩa là bây giờ đúng 100 năm của chợ Bến Thành. Hay người ta còn gọi là chợ Sài Gòn, nhưng mà có ít người biết được là tại sao người ta gọi là chợ Bến Thành. Chợ Bến Thành là bởi vì hồi xưa ở đây nó có cái thành mà kêu bằng thành Bến Nghé. Và ở trước cái chợ Bến Thành này đó, hồi xưa không phải là cái bùng binh Quách Thị Trang hay là con đường Nguyễn Huệ như thế này đâu, mà nó là những cái con kênh để mà bước vào thành đó thì họ phải đi qua một cái bến đò để đi vào thành. Thành ra sau khi người Pháp xây dựng cái chợ này, người ta gọi đây là chợ Bến Thành. Thành ra đây là một cái tên và một cái di tích lịch sử, một cái nơi mà hầu hết tất cả những người du khách khi đến Sài Gòn người ta phải ghé đến để tìm hiểu tại sao một cái nơi mà tờ báo US Today đã chọn là một trong 45 ngôi chợ phải đến trên toàn thế giới, và ngôi chợ Bến Thành là ngôi chợ đứng hàng số 15. Khi mà chúng ta vào chợ Bến Thành hay là chợ Sài Gòn đó thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái sự đa dạng của chợ Sài Gòn. Ngôi chợ này là một cái ngôi chợ mà ít có thấy được cái ngôi chợ nào ở trên toàn thế giới, là bởi vì khi bước vào ngôi chợ này chúng ta có thể nghe được đủ thứ ngôn ngữ ở trên hầu hết tất cả thế giới. Ví dụ như tiếng Anh là đương nhiên rồi, tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Nhật, tiếng Đại Hàn, tiếng Đức, tiếng Thái Lan, tiếng Ả Rập. Nghĩa là người Việt Nam ở đây có thể nói được rất nhiều thứ tiếng, và có rất nhiều đoàn du lịch của những người trên thế giới họ đến với Sài Gòn, họ đến Việt Nam, họ ghé thăm chợ Sài Gòn. Bởi vì ngôi chợ Sài Gòn có một cái lịch sử rất đặc biệt, trên 100 năm rồi. Và ngôi chợ Sài Gòn là một cái ngôi chợ mà hầu hết khi một người du khách bước vào ngôi chợ này thì có thể thấy được tất cả những cái về thủ công mỹ nghệ, tất cả những hàng quán, tất cả những món ăn đều có trong chợ Sài Gòn hết. Thành ra đây là một những nét đặc biệt của chợ Sài Gòn. Đây rồi, đây là cái món mà Vân Sơn muốn ăn sáng ngày hôm nay. Cái món được gọi tên là bún suông. Bún suông là một cái món bún của đặc trưng người dân Nam Bộ thôi. Nhưng mà muốn ghé cái quán bún suông này ăn là bởi vì cái quán này nó có cái lịch sử tuổi đời gần với lại cái chợ Bến Thành này đã hơn 70 năm rồi. Quán bún suông cô Mai. Rồi, cảm ơn. Nhìn thì rất là đơn giản. Bún
một vài miếng thịt, con tôm, và đây là kêu bằng con suông. Con suông này là do tôm quết ra. Đó. Đặc biệt là cái nước lèo. Nước lèo nó rất là ngọt, bởi vì ngoài cái tôm thịt ra đó, nó được nấu bằng nước dừa xiêm. Thành ra cái món này là một những món đặc biệt lắm. Xin phép nha, mình xin ăn nha. Vân Sơn đang đứng ở trước cái bưu điện thành phố. Đứng ở góc cạnh này đó thì Vân Sơn nhìn thấy rất là thích, là bởi vì bên đây là nhà thờ Đức Bà và bên kia là một cái kiến trúc rất là mới. Cái cũ và cái mới nó nằm sát với nhau. Thành phố Sài Gòn hiện nay nó thay đổi rất là nhiều, nhưng mà vẫn còn nhiều cái điểm mà làm cho Vân Sơn lúc nào cũng nhắc nhớ lại cái thời Vân Sơn còn ở Việt Nam. Xe cộ bây giờ nhìn ra ngoài đường thì sẽ hơi nhiều lắm, nhưng mà để mà thưởng thức được cái hương vị Sài Gòn, để mà ngắm được đường phố Sài Gòn, để mà làm sao mà cho tất cả những kỷ niệm nó gợi nhớ lại đó, thì Vân Sơn nghĩ cái hay nhất vẫn là chọn một chiếc xe gắn máy để mình đi. Đây là chiếc xe Vân Sơn sẽ chọn. Cái chiếc xe này đó là trước khi mà Vân Sơn rời Việt Nam, Vân Sơn có chiếc xe giống y như nè, chở những người bạn diễn phía sau lưng. Thí dụ như đã từng chở anh Bảo Quốc, chở anh Phú Quý, chở anh Bảo Liêm và chở anh Lê Vũ Cầu, chở nhiều người lắm. Thành ra đây là một chiếc xe mà kỷ niệm của Vân Sơn, chiếc xe CD50. Mời quý vị cùng Vân Sơn chúng ta đi một vòng Sài Gòn. Và trong những ngày Vân Sơn ở lại Sài Gòn thì Vân Sơn sẽ dùng chiếc xe này để mà di chuyển tất cả những địa điểm đi đến của Vân Sơn nha. Bây giờ chỉ khác hồi xưa cái là giờ phải đội cái nón bảo hiểm lên, mà thường thường dân Sài Gòn gọi cái này là nồi cơm điện. Kệ nó, bây giờ mình đội lên nè. Nổ. Hay quá, hay đến không có thể tưởng tượng được là cái con kênh Nhiêu Lộc ngày xưa bây giờ nó là như vậy. Hồi xưa đó thì Vân Sơn biết là mỗi một lần mà khi mà Vân Sơn đến với lại con kênh Nhiêu Lộc này đó, tại vì hồi xưa Vân Sơn có mấy cái người bạn ở gần con kênh Nhiêu Lộc này nè, mỗi lần mà được bạn bè nó mời đến nhà nó đó, mình ngại lắm. Ngại là thứ nhất là vô những cái con đường nó chật hẹp, rồi ngại thêm một điều nữa là cái con kênh Nhiêu Lộc này hồi xưa nó nổi tiếng là ô nhiễm, cái dòng nước nó đen ngòm mà cái mùi hôi nó rất là khó chịu. Thành ra khi mà bạn bè mà nó mời đến, những thằng bạn mà ở khu này là mời đến, mình ngại lắm, mình không có dám đến. Nhưng mà bây giờ khi mà mình đứng ở đây, mình đi trên cái bờ kênh này, mình không có thể mình tin được rằng con kênh Nhiêu Lộc ngày hôm xưa nó đen ngòm, ngày hôm xưa nó có cái mùi hôi như vậy, mà bây giờ hôm nay nó lại sạch sẽ, nó lại khang trang, mà mình có thể đi trên, giống như đi trên công viên ở ngay một cái bờ hồ rất là sạch đẹp như thế này. Con kênh Nhiêu Lộc nó có từ hàng trăm năm trước, nó giống như những cái đường huyết mạch, những cái con đường mà mang hàng hóa từ ở cảng sông Sài Gòn đi vào trong thành phố Sài Gòn của những năm xưa. Thì đến sau này nó không còn dùng nữa, cho nên tất cả nhà cửa hai bên, nhà sàn hai bên cất ra, rồi người ta ở nhiều quá, rồi không lâu ngày không nạo vét nó đi, thành ra nước nó đen ngòm, nước nó cứ đặt một chỗ, thành ra tất cả mọi sự nó ô nhiễm và nó rất là dơ. Nhưng mà vào năm 2003 đó thì đã dùng một cái công nghệ của nước Nhật
Và với cái đầu tư vào cái con kênh này để mà cải tạo nó là khoảng chừng 300 triệu đô la, để mà làm nó trở nên một cái nơi chốn mà bây giờ Vân Sơn cùng với tất cả quý vị nhìn thấy con kênh Du Lộc ngày hôm nay không còn giống như ngày hôm xưa nữa. Đây là một cái great idea, một cái sự thay đổi tuyệt vời mà Vân Sơn nhìn thấy được, và Vân Sơn vui quá, mừng quá. Nếu mà những thằng bạn của Vân Sơn hồi xưa nó có mặt ngày hôm nay, ví dụ như là nhà của nó hai bên này, đúng là trúng số. Hồi xưa thì ở đen ngòm, đen kịnh, hôi rình, bây giờ nè, sạch sẽ không? Bên kia có ngôi chùa đẹp quá. Ui cha ơi! Bên cạnh những cái con kênh Du Lộc ngày hôm nay là những cái công viên để mà sáng sớm người ta ra người ta tập thể dục. Và những cái ứng dụng của cái máy tập này cũng hay lắm, là khi mình tập thể dục á, mình có sức khỏe, mình cân đối cơ thể mình lại, thì mình còn có một cái công dụng là mình tạo những cái sức ép cho cái máy bơm ở đây, bơm vô để lấy cái năng lực đó mà tưới cây, bơm nước lên tưới cây. Hay ha. Rồi bây giờ anh nói anh câu này là anh câu lén rồi, giờ đây người ta quay thấy anh câu thì sao? Ta câu chơi vậy, có câu thì cá đâu rồi. Câu đây nè. Cái này là làm cảnh để quay phim chơi thôi. Mình giải trí. Làm cảnh để quay phim là thấy hồi xưa là con kinh này là nó đang ngòm, phải không? Bịt lỗ mũi lên vậy, thành ra mình đứng đây mình câu mình thưởng thức, phải không? Là cái đây là mình thưởng thức một cái công trình. Hiện nay thì chúng ta đang ở Tân Định. Tân Định hiện nay vẫn là một trong những khu mua bán sầm uất nhất của Sài Gòn. Nhưng vào khoảng năm thập niên 1960, 1970 đó, thì Tân Định là một nơi duy nhất mà các cô, các cậu muốn fashion, muốn ăn mặc đẹp, muốn có những bộ đồ đẹp, có những đôi giày đẹp thì phải đến với Tân Định. Tại nơi đây là nơi tập trung tất cả những hiệu may đẹp, những hiệu đóng giày thật đẹp của thời đó. Kể cả những cái thương hiệu nổi tiếng của thời đó mà như là Hiệu Ăn hay là tất cả những cơ sở thương mại vẫn còn nằm ở đây. Ví dụ như là bánh xèo Đinh Công Tráng cũng còn ở đây chẳng hạn. Chợ Tân Định vẫn là một cái thương hiệu, một cái ngôi chợ rất là thân thương của rất là nhiều người Việt Nam chúng ta ở khắp mọi nơi. Và đặc biệt chợ Tân Định đến ngày hôm nay cũng vậy. Cái đặc biệt nhất của chợ Tân Định là bán giải cân kilo, có nghĩa là một cái kho giải dụng rất là lớn. Cơm tấm là một món ăn khoái khẩu của nhiều người trong chúng ta, trong đó có Vân Sơn. Từ nhỏ Vân Sơn hay thường thích ăn cơm tấm, nhưng mà ăn sáng thôi, thường sáng cơm tấm, chứ ít có khi nào mà món cơm tấm được phổ biến như ngày hôm nay.
Được biết Linh là chủ nhân và đầu tư cái hệ thống cơm tấm Cali. Đầu tiên cho biết lý do tại sao mà mình có ý định mình mở cơm tấm Cali vậy? Thưa anh Vân Sơn và thưa quý vị, là thời gian đầu khi mà hoàn toàn trên bếp than hồng và không dùng bất cứ mỡ hay là dầu gì hết. Nói thì nó hơi khó hiểu, nhưng mà thôi giờ mình cho xem thực tế đi. Giờ cho order ra được không? Dạ được. Dạ. Đây là cơm hấp. Dạ, như vừa với giới thiệu với anh Vân Sơn là chỉ duy nhất tại cơm tấm Cali là có cái phần cơm tấm cháy giò. Đây là cơm hấp rất là truyền thống của người Việt mình. Cơm tấm sườn giò heo đùi gà Cali. Sườn giò heo đùi gà có nghĩa là sao? Là rất là lạ. Họ mới ngồi có nhân công họ tỉa cái giò heo bự ra, chỉ còn chừa lại đúng giống như kích thước của một cái chiếc đùi gà. Nhưng mà thật sự khi quý vị dùng nó lại là thịt heo. Nữa còn gì nữa? Giới thiệu luôn. Đây cũng là một cái sáng kiến mới của hệ thống cơm tấm Cali. Đây là cái gì đây? Tụi em đặt đây là tấm kẹp ngũ vị. Gọi một cái phần này về văn phòng, họ vừa ăn vừa làm việc được. Thì bên đây quý vị thấy là có 5 cái 5 cục cơm. 5 cục cơm. Bên trong 5 cục cơm này là 5 cái vị khác nhau. Hồi nãy giờ đến với lại nhà hàng hệ thống nhà hàng cơm tấm Cali đó thì gặp Linh đây giới thiệu món gì cũng ngon, món gì cũng đặc biệt hết. Mà chỉ có một cái nhà hàng cơm tấm Cali muốn giết người. Tại vì đem đồ ăn lên mà không cho đũa nĩa muỗng gì sao ăn. Giờ ăn được không? Dạ được. Xin nước mắm. Dạ. Nước mắm và trên đũa. Thèm quá vậy nước miếng. Tóm đài thèm món cơm tấm dữ lắm này. Đi ngoài đường giờ mình thấy nhiều cửa hàng cơm tấm, nhiều cái hiệu cơm tấm lắm. Mà nói là để hôm nào ghé ngang, thứ nhất là thăm em, thứ hai là ghé ngang để ăn cơm tấm hệ thống cơm tấm Cali rất là ngon. Thành ra quý vị dụ bất cứ nơi nào về đến Sài Gòn muốn ăn cơm tấm ở một nơi có mà một không khí trong lành, sạch sẽ, mát mẻ, đến ngay hệ thống cơm tấm Cali.
nơi đây á, nơi đây hồi thời xưa, hồi thời mà Tây đó, thì nơi đây là cái bồn phun nước rất là lớn để cung cấp nước cho những người dân Sài Gòn đang sinh sống ở trong khu này. Và một thời gian sau đó thì được biến đổi thành một cái đài phun nước, một cái công viên phun nước. Và nơi đây đó là tập trung hầu hết tất cả những trường đại học nổi tiếng của thành phố Sài Gòn hiện nay, là trường đại học kiến trúc nè, trường đại học kinh tế, trường đại học tổng hợp. Thì vào những cái buổi trưa thì những sinh viên hay ra đây để tìm cái khoảng trống để ngồi lấy bóng mát, lấy hơi nước để cho giải tỏa cái khí nóng của Sài Gòn. Đi quanh vòng xoay của công viên Hồ Con Rùa đó thì chúng ta có thể thấy được những bên kia là những cái nhà hàng quán sang trọng, và đặc biệt song song theo bên này đó thì những cái gian hàng rất là có thể nói là street food, có là món ăn đường phố rất độc đáo. Ví dụ như ở đây chúng ta nhìn thấy cái bảng nè, đó bánh tráng trộn chảnh bánh tráng trộn chảnh, thiếu một chữ nữa, chảnh chẹ không phải hả chứ gì? Không chịu chảnh chẹ, chảnh chó mới chịu. Ok, có cái business nào? Wow, wow, có business card nữa. đúng là bánh tráng trộn chảnh thiệt á nè. Đặc biệt là cái món bánh tráng trộn này đó là một cái món mà thức ăn đường phố của Sài Gòn hiện đang rất là nổi tiếng và đang rất là được nhiều người ưa dùng, nhất là những giới trẻ. Và hầu như là ai cũng ăn bánh tráng trộn, mà mỗi một người một cái quầy bánh tráng trộn như thế này đó thì nó có những cái công thức rất là đơn giản, gần giống như nhau. Thì lúc đầu em biết tới thì chỉ là bánh tráng trộn với muối bình thường thôi. Thì càng ngày mọi người càng cho thêm phôi bò, rồi đậu phộng, rồi trứng cút, rồi nước phôi bò này nọ vô thì em thấy trộn lên ăn nó ok. Cách đây mấy năm trước đó, lúc mà tôi nghĩ khoảng chừng năm về cuối cùng là năm 2008, thì lúc đó vẫn chưa biết về cái thông tin bánh tráng trộn này. Và cho tới bây giờ là năm 2014 thì lần đầu tiên mới nhìn thấy cách làm bánh tráng trộn, lần đầu tiên mới được thưởng thức cái bánh tráng trộn như thế này ở Việt Nam. Bây giờ thử nha, bây giờ thử coi nó ra sao. Mà nó lại trở thành một cái món độc đáo mà tất cả những giới trẻ của thành phố chúng ta đều ai cũng mê cái món bánh tráng này. Thử nha. Cảm giác lạ lắm. Cắn thêm miếng nem nữa. Cắn thêm miếng nem nữa. Được. Cắn miếng ớt ra nha. Cái bánh tráng á, nó dành mình cuốn những đồ ăn. Bây giờ được cắt dụng ra. Mà tất cả những cái thức ăn mà để cuốn vào bánh tráng á, mình trộn đều bánh tráng. Thì thay vì mình lấy bánh tráng mình cuốn tất cả những này vô, mình chấm sốt mình ăn, thì mình không làm như vậy. Mình làm ngược nó lại. Và đây là một cái sáng tạo và chế biến nó thành một cái loại thức ăn mà hầu hết tất cả những người Việt Nam ở Sài Gòn, những giới trẻ đều mê thích nó, không phải là không có lý do. Thứ nhất, nó có thể ăn khi chúng ta đói, tại vì bánh tráng là bản thân nó là bột gạo, ăn vào nó nở ra. Thứ hai, ăn ngon miệng bởi vì trong này nó có rau răm nè, nó có xoài chua nè, nó có đậu phộng nè, nó có những con ruốc nè, nó có bò khô nè, nó có khô mực nè, thậm chí nó có cả gan bò nữa. Thành ra khi mà ăn một cái món này á, mình phải nói là đặc sản của Sài Gòn. Nó rõ ràng nó là một cái đặc sản của Sài Gòn. Về Việt Nam, đến Việt Nam nhớ thử cái món bánh tráng trộn. Đặc biệt là phải tới ngay Hồ Con Rùa. Thử cái món bánh tráng trộn. Mà món bánh tráng trộn này
là có business card đàng hoàng, có danh thiếp đàng hoàng, bánh tráng trộn chảnh. Bây giờ anh sẽ đề nghị với em vậy, anh với em Hùng, bây giờ mình đừng có làm cái quán này nữa, mình qua bên kia mướn cái nhà hàng bự bự bên kia kìa, mình mở cái nhà hàng thiệt bự của mình bán. Thì anh với em Hùng. Có thể nói cái thói quen, cái tập tục uống cà phê của người Việt Nam mình á, là có từ thời Tây. Thường á, thì lúc đầu thì chỉ có lẽ ở những thành phố lớn như ở Sài Gòn thì người Việt Nam bắt đầu tập tành theo người Tây uống cà phê mỗi buổi sáng. Nhưng mà dần dà cho tới bây giờ đó thì cái phong tục, cái tập quán uống cà phê của người Việt Nam mình nó đậm đặc, nó đặc sệt, nhất là những người dân Sài Gòn. Cái từ cà phê, cái quán cà phê hiện tại bây giờ là một cái gì đó không thể thiếu trong cuộc sống của người dân Sài Gòn hiện nay. Cà phê nó trở thành một cái từ là hẹn hò với nhau. Cà phê nó trở thành một cái nơi gì đó gặp gỡ, cái hội tụ của những người bạn, những đối tác làm ăn. Thành ra cà phê hiện nay là một cái gì đó không thể thiếu của người Sài Gòn. Phương Sơn đang ngồi ở đây, ngay quán cà phê Window 4. Trước mặt Phương Sơn là con đường Alexander Road, bên kia là đường Hàng Thuyên, bên đây là nhà thờ Đức Bà. Trước mặt là công viên rất đẹp, rất nổi tiếng. Và nơi đây 4 giờ chiều mà quý vị thấy tất cả những người đang ngồi đặt tất cả những bàn ở đây là tại vì cà phê bây giờ không phải dùng buổi sáng nữa mà lúc nào uống cà phê cũng được. Uống cà phê nó trở thành một cái mode, trở thành một cái fashion, trở thành một cái nơi hẹn hò, trở thành một cái nơi giải trí. Ở nơi đây là Window 4 có một không gian mở rất là đẹp. Ngoài ra đó thì cà phê ở Sài Gòn chúng ta còn rất nhiều nơi, nhiều chốn và nhiều kiểu cà phê khác nhau. Như cà phê sách nè, là chúng ta vào đó chúng ta có thể đọc sách, hay là cà phê HD nè, cà phê HD là vào đó chúng ta có thể xem phim, uống cà phê. Cà phê chim này chẳng hạn, cà phê chim này có nghĩa là vào đó chúng ta có thể mang những cái chuồng chim vào để mà cùng hót với những chuồng chim của ông chủ quán cà phê đó để nghe thưởng thức tiếng chim hót vòng vòng ở đó. Và hầu hết tất cả những loại cà phê từ ở ngoài đường cho tới vào trong quán sang trọng cho tới tất cả vào trong nhà hàng máy lạnh đều có những quán cà phê nhiều đẳng cấp khác nhau. Một cái điều rất là vui đó là vào năm ngoái, có nghĩa là năm 2013 thì Việt Nam chúng ta lại lọt vào một cái nước, một quốc gia sản xuất cà phê, hạt cà phê nhiều nhất trên thế giới. Nếu như người Ý họ có quyền tự hào về cái espresso của họ, họ có quyền tự hào về cái cappuccino của họ, thì người ngoại quốc đến với lại nước Việt Nam chúng ta đều phải thán phục ở Việt Nam chúng ta bằng một cái ly cà phê sữa đá Việt Nam. Cái này đặc biệt, độc đáo lắm, đặc biệt lắm. Trưa mà nó mà mệt buồn ngủ ha, làm một ly nhà tỉnh liền. Ngon vô cùng. Và nơi đây, nơi đây là cái quán cà phê độc đáo nhất Sài Gòn. Nơi đây là cái quán cà phê mà có thể nói là lớn nhất Sài Gòn. Nơi đây là cái quán cà phê mà ngồi thoải mái nhất Sài Gòn. Ở đây quý vị sẽ thấy các bạn đó ngồi nè, thoải mái chưa đó. Đó khi mà chúng ta đến đây là tự do, muốn ngồi đâu ngồi đó nè. Uống cà phê hả? Đây là cái ghế đã. Đó. Khi đưa tờ báo này là muốn ngồi đâu ngồi, muốn để đâu để đó, được không đó, ngồi đây nè. Hello con. Mình có gì? Cà phê nước ngọt trà chanh. Cà phê đi. Đen đá nha. Ok. Wow.
Không phải chỉ có những người có tiền mới có thể thưởng thức được những cái giây phút lãng mạn, tình tứ, tuyệt vời và hạnh phúc nhất đời mình, mà bất cứ một tầng lớp nào, bất cứ một con người nào ở Sài Gòn cũng đều có thể hưởng được những cái giây phút tình tứ, tuyệt vời, lãng mạn như nhau. Đây là nhà thờ Đức Bà, là một địa điểm nổi tiếng của Sài Gòn. Một ngôi nhà thờ với lại 4 mặt tiền tất cả. Nhà thờ Đức Bà, quý vị có thể nhìn thấy nó giống như là một cái ngôi nhà thờ Notre Dame ở bên Pháp, ở bên Paris thu nhỏ là vậy. Nhà thờ Đức Bà được xây dựng vào thời Pháp và kiến trúc cũng như cấu trúc của nó được giữ cho tới ngày hôm nay. Có nhiều lý do lắm. Một những lý do đó là bởi vì tất cả những nguyên vật liệu mà xây dựng cái ngôi nhà thờ này, từ cọng thép cho tới cây đinh tới con ốc, kể cả những viên gạch ốp A ở ngoài cũng được mang từ Pháp qua. Thành ra hơn 100 năm nay, nhà thờ Đức Bà, cái kiến trúc, cái cấu trúc cũng như màu sắc vẫn gần như giữ nguyên vẹn. Hiện nay nhà thờ Đức Bà là một địa điểm du lịch nổi tiếng mà tất cả những người du khách ở nước ngoài đến đây đều muốn chụp hình với nhà thờ Đức Bà. Và đặc biệt hơn nữa là hầu hết tất cả những cặp giai nhân uyên ương mà sắp làm đám cưới đó đều đến đây để chụp hình, để mang lại những hình ảnh đẹp kỷ niệm cho ngày cưới của mình. Burger King. Theo cái nhịp độ mà phát triển của Sài Gòn ngày hôm nay đó, thì tất cả những cái fast food chain đã có mặt ở Việt Nam hầu như là gần hết. Thì những cái fast food chain như là KFC nè, Burger King nè, rồi Pizza Hut nè, Domino Pizza nè, rồi Coffee Bean nè, rồi Starbucks nè, hầu hết những cái brand name mà chúng ta biết được ở bên Mỹ á, đã có Việt Nam. Subway cũng có nữa. Và kể cả một cái rất là lớn và người nào cũng biết, con nít nào cũng thích, đó là McDonald's cũng sắp vào đến Việt Nam rồi. Đó là chưa kể những cái chain mà của Đông Nam Á đó nha. Ví dụ như là Jollibee là của bên Philippines nè, rồi Lotteria là của Hàn Quốc nè, cũng đã có mặt ở Việt Nam. Điều đó cho thấy là cái giới trẻ ngày hôm nay đó cũng chuộng fast food và rất thích fast food, bởi vì fast food tiện dụng, vô có mua ăn liền rồi mình đi. Và nó cũng là một cái fashion rất là hay, sạch sẽ, tiện nghi, ngồi máy lạnh đàng hoàng. Và một cái điều mà Vân Sơn phát hiện ra đó là khi mà vào đến Việt Nam, những cái chain, những cái brand fast food vào Việt Nam như thế này, không phải là chỉ có những cái brand này được quyền lợi đâu, mà có những cái hãng xưởng, có những cái cơ sở được quyền lợi kinh tế song song với nhau. Thành ra Vân Sơn muốn mời quý vị đi tìm hiểu về những cái nơi mà sản xuất ra những thực phẩm đã chế biến sẵn hoặc là những thực phẩm sơ chế để cung cấp cho những nhà fast food như thế này. Hiện tại thì Vân Sơn đang đứng ở trước cổng của nhà máy thực phẩm xuất khẩu Hải Thanh. Nhà máy thực phẩm xuất khẩu Hải Thanh là một trong 5 nhà máy của Việt Nam mà có một cái công nghệ sản xuất dây chuyền khép kín. Có nghĩa là bắt một cái sản phẩm từ dưới farm về nhà máy này và chế biến thành những thực phẩm đông lạnh, ăn liền, xuất khẩu. Nhà máy thực phẩm xuất khẩu Hải Thanh đặt ở ngay quận huyện Nhà Bè. Hiện nay có hơn 700 công nhân viên đang làm việc trong nhà máy này. Nhà máy thực phẩm xuất khẩu Hải Thanh là một trong những nhà máy đạt chất lượng hàng Việt Nam chất lượng cao. Ngoài ra còn có những cái tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm của thế giới. Bây giờ mời quý vị cùng Vân Sơn chúng ta hãy vào thăm một cái nhà máy mà mang lại niềm tự hào cho thực phẩm Việt Nam của chúng ta. Quý vị vừa cùng với lại Vân Sơn chúng ta thấy là
mình phải đi qua rất là nhiều công đoạn để mà khử trùng, để mà tiệt trùng trước khi bước vào khu sản xuất thực phẩm của nhà máy thực phẩm xuất khẩu Hải Thành. Nhìn Vân Sơn bây giờ giống như là người thành tinh. Ok, let's go. Hộp xong, nhân xong, bắt đầu chúng ta nắng bánh há cảo. Có cái bánh của các nhân viên ở đây làm nè, đẹp đi chưa? Wow, coi nè, beautiful, thấy không? Wow, con bánh của Nhân Sơn làm nè. Cái bánh của Nhân Sơn làm nè. QC Quality Control đang kiểm tra coi tất cả những cái độ nóng và nó chín bánh hay chưa. Cái này là chỉ có Vân Sơn mới được thưởng thức gì thôi. Ngon lắm. Bây giờ chúng ta qua đến cái khu mà chiên cái con tôm lăn bột, shrimp tempura. Khi hồi nãy đó chúng ta nhìn thấy con tôm định hình kéo đây như thế nào, cắt như thế nào, bây giờ qua đây nào, con lăn bột bắt đầu chiên bên đây. Đây là những con tôm mà khi nãy chúng ta đã nhìn thấy từ cái đầu vào, được các bạn lựa thật kỹ, lấy ra tất cả những cái tạp chất, những cái gì không đẹp dính trong con tôm. Qua khâu chế biến xong xuôi thì bắt đầu lăn bột để đưa vào trong lò để mà chiên thành shrimp tempura hay là tôm lăn bột chiên. Đây là những con shrimp tempura mới chiên ra lò, còn nóng hổi à, nóng mà cầm tay không nổi luôn nè. Đó, bây giờ mình sẽ nếm nha, lấy một con đây. Úi cha, đẹp đẽ vô. Không có cái gì hạnh phúc hơn bằng ăn một cái món hàng, ăn một cái đồ ăn mà mình nhìn thấy được từ khâu đầu vào cho đến lúc mà chế biến ra, vừa mới ra khỏi lò, chưa kịp đóng hộp là mình đã bỏ vô miệng. Ngon tới mức như thế nào thì không thể tưởng tượng được đâu. Bây giờ mời quý vị theo Vân Sơn chúng ta qua bên phòng đông lạnh để chuẩn bị đóng hộp. Từ 1 tiếng rưỡi đến 1 tiếng 45 phút thì tất cả những cái
há cảo được đông lạnh và chuẩn bị đưa qua bàn, đóng bao, rút hư không và vô hộp xuất khẩu. Rất là đẹp. Sau khi bỏ vô bao, rút chân không xong thì chúng ta đã nhìn thấy được một cái sản phẩm mà chuẩn bị xuất khẩu, và tôi tin chắc chắn rằng sản phẩm này sẽ xuất khẩu qua bên Nhật, tại vì nó có chữ Nhật ở đây. Hay không? Nhìn thấy Nhật biết qua Nhật mà. Metal detector. Cái máy này rất hay, đây là cái máy X-ray. Cái máy này đó là để mà tìm ra những cái tạp chất ngoài kim loại, ví dụ như là xương, sẩu hay là bất cứ cái gì mà tạp chất ngoài thực phẩm ra đó đều nhìn thấy được. Và khi mà cái máy này nó đã nhìn thấy được thì nó loại bỏ cái gói thực phẩm vừa mới chạy ngang nó ra khỏi ngoài liền. Độc đáo, rất là hay. Nè, những cái thường nó có gì hết. Đây, thấy không? Đó. Cái này là vô thùng rác, không có xuất kho được, đúng không? Ta đi qua một cái dây chuyền sản xuất của công ty thực phẩm Hải Thanh. Thì chúng ta theo hai cái line, thứ nhất là há cảo, bánh há cảo tôm, và cái thứ hai là cái shrimp tempura. Ngoài hai sản phẩm ra thì còn có rất nhiều sản phẩm đang được sản xuất ở dưới line này mà mình không bao giờ đi hết. Thì ở đây mình còn có là cái bánh há cảo ngọt nữa ha. Đây là shrimp burger mà công ty Burger King đang dùng. Đây cũng vậy, đây là cái cheese stick, có nghĩa là que phô mai que. Đây là popcorn shrimp, con tôm nhỏ lăn bột chiên. Good. Đây là cá ba sa lăn bột chiên. Và đây là fish burger, có nghĩa là cái miếng cá để mà bỏ vào cái Burger King. Đến đây rồi mới thấy là Việt Nam chúng ta bây giờ có đầy đủ tất cả những công nghệ để mà sản xuất những thực phẩm với những cái an toàn thực phẩm cao, sản phẩm chất lượng ngon. Tôi sẽ nghĩ rằng nếu mà mình không đi đến đây đó thì có thể là suy nghĩ về những sản phẩm Việt Nam mình sản xuất tại Việt Nam, made in Việt Nam, không có an toàn thực phẩm. Có thể là một số sản phẩm nào đó không an toàn thực phẩm, nhưng mà riêng công ty thực phẩm xuất khẩu Hải Thanh, tôi sẽ đi đến tận nơi, đến tận mắt. Đây là một trong những sản phẩm ngon và đáng tin dùng. Tôi xin đề nghị rằng từ đây về sau đó, tất cả người Việt Nam ở khắp nơi thế giới khi nhìn thấy công ty sản xuất thực phẩm mang tên Hải Thanh ở tất cả những khu chợ của Việt Nam, những khu chợ của châu Á, thì chúng ta nên ủng hộ. Thứ nhất là sản phẩm ngon, an toàn thực phẩm, và thứ hai là ủng hộ cho niềm tự hào của Việt Nam, made in Việt Nam, products of Việt Nam. Công ty mình thành lập được bao nhiêu năm rồi Tiến Hành? Công ty Hải Thanh của em thì đã thành lập được 20 năm. Lúc đầu đó là nhà máy em không phải là nằm đây mà nằm ở trong quận 8. Nhà mình, gia đình mình có làm cái gì liên quan tới vấn đề food hay là nhà hàng, thức ăn gì không? Cái gốc đó là từ năm 80 á, thì ba em đã là làm cái ngành thủy hải sản này. Nhưng mà làm cái mặt hàng thô như là tôm đông lạnh hay là cá biển, mực đông lạnh thôi. Từ năm 2007 á, là tụi em đã đầu tư cái công nghệ thiết bị hết để là tụi em lên thành là đóng gói sẵn cho cái thực phẩm tiện lợi, ready to eat với lại ready to cook. Tiêu chuẩn là cũng được gọi là hàng đầu Việt Nam. Mình là một trong những cái công ty mà đạt chuẩn của hàng Việt Nam chất lượng cao.
Dạ đúng. Và mình làm như thế nào để mình có thể mình đạt chuẩn được những cái yêu cầu về an toàn thực phẩm của thế giới hiện nay đang rất là khắt khe. Nhà máy của bên em á là lấy cũng gần như hầu hết các chứng nhận an toàn thực phẩm của là các nước trên thế giới, giống như thị trường Nhật, Mỹ hoặc châu Âu là những cái thị trường khắt khe nhất. Thị trường chính của bên em á vẫn là chỉ có Nhật với lại châu Âu. Mỹ thì tụi em cũng mới vô với lại một cái số lượng nhỏ thôi. Công ty Hai Thanh đang là muốn mở rộng và phát triển mạnh là thị trường Nam Mỹ, thị trường Nga, Đông Âu và thị trường Trung Đông. Đó là những cái định hướng sắp tới của tụi em. Cái tự hào nhất của em thì hiện nay là tụi em cũng là một trong những cái nhà máy chế biến thực phẩm đông lạnh, là tụi em làm được một cái quy trình khép kín, từ là nguyên liệu thô đầu vào tụi em chế biến ra cái thành phẩm hoàn chỉnh, cuối cùng là tới tay người tiêu dùng có thể là chỉ là chế biến sơ để mà có thể ăn được trực tiếp. Nếu mà nói về là một cái nhà máy mà mình tự hào về cái vấn đề mà mình mang cái thực phẩm thô vào để mình chế biến ra một cái thành phẩm như vậy đó, thì người ta nghe dễ hiểu lắm, người ta cũng nói đâu có gì đâu tự hào. Nhưng mà nếu mà để mà nói sâu hơn chút xíu nữa đó, thì những cái nhà máy mà có thể chế biến được những công đoạn mà lấy cái thực phẩm thô vào, ví dụ đem con tôm còn vỏ còn thế này kia để mình chuẩn bị mình làm ra một thành phẩm như một con tôm là một chiên như vậy luôn như mình đó, thì ở Việt Nam có khoảng chừng bao nhiêu nhà máy như vậy? Theo em biết thì hiện nay ở Việt Nam có khoảng chừng 5 cái nhà máy. 5 nhà máy như vậy thôi. Dạ. Thì mình là một trong 5 nhà máy có thể chế biến được vậy thôi. Đúng chắc. Công ty của mình là công ty làm ra thực phẩm, mà những món ăn của mình là những món ăn mà hầu như là người Việt Nam là cũng dùng được, cũng ăn được. Thành ra một cái lời mời gọi đến người Việt Nam khắp thế giới khi mà tiêu dùng sản phẩm của công ty Hai Thanh. Mục đích công ty Hai Thanh là muốn mang cái bữa ăn đậm đà hương vị Việt Nam cộng với an toàn vệ sinh thực phẩm cho tới những người Việt Nam trên khắp thế giới.